tình, đêm tối chung chăng thành đôi tri kỷ. Vì nương dù nương anh dưới bàn thân cài gian nhà không mặc kệ. Gió lùng là dòng nước cháy rừng cắm sao lưng trà mọc tới chân trời. Than ba khối hồ lửa ngúng ngoài đồng tấp lâu đời. Sông mặn suốt mùa khô, sông chua chua mưa xuống đất đó. Đồng quăng hoài trống đuôi chọn rừng lên cơn bão. Hôn dội mắt nhìn dời dời thăm thầm trong kia mặt nước nói vàng rừng. Tình mịch quang du gợi đến cho ta mùi ngọt của bông trà. Phát hiện ra những chiếc xuồng độc mộc từ rừng xa rẽ nước tiếng về sông. Kéo theo hàng chục bó vàng như một bầy trâu nước. Đó là công trình bao ngày khó nhọc hỡi người bán miền Trung mới. Nơi dãy Trường Sơn ngăn đường biển cả, bạn lần nào thấy cái bao hàng được lúa miền Tây. Chàng tay làng yêu mơ, tôi với anh nhớ từng cơn ấm lạnh. Khét rung người dần tráng mướt mồ hôi. Áo anh rách dài, quần tôi có hai miếng da. Miệng còn cười, buốt giá chân không dậy. Thương nhau tay nắm lấy bàn tay. Đêm nay đồng quán sương xuống, nằm kề bên nhau chờ trăng lên. Lòng thấy nào nào giữa đồng quan thăm dần sương xuống, tôi nhớ tới căn trời giữa ruộng lúa chín vàng quê hương thoáng tư bề. Trời sương xuống trời
chừng nào quê hương mình bất cạnh loạn thế, để mình chẳng gần nhau nhưng mãi mãi là tri kỷ. Đồng đâu trong đề đồng quan cỏ cháy, diễn nước hết tưởng tự khi gặp bóng tay là. Thank you.